Ủa, có bao giờ mọi người thắc mắc là tại sao mèo nó hay meo meo với mình mà gặp những chú mèo khác á thì tụi nó im ru, thậm chí là khè hoặc là gượng. Hello, Tixie Mèo đây. Thật ra giữa mèo với mèo tụi nó hiểu nhau bằng ngôn ngữ cơ thể. Đuôi dựng là vui, tai chụp là cáu, liếc mắt là cảnh báo đó nha. Còn tiếng meo meo á là tụi nó phát minh riêng để nói chuyện với bạn đó. Mèo con dùng tiếng này để gọi mẹ, còn mèo lớn á thì dùng tiếng này để gọi Sen mở cửa nè, Sen cho đồ ăn, hoặc là xin được âu yếm. Thú vị á là mỗi bé mèo sẽ có một giọng meo khác nhau cho từng người. Với ai á mà hay cho Yến ăn á thì Yến sẽ meo rất là ngọt ngào, còn ai á hay cách phạt Yến thì Yến sẽ meo thành cách khó nghe hơn. Nên nếu mèo cứ meo meo với bạn hoài thì xin chúc mừng bạn là người duy nhất tụi nói chuyện đó. Còn mèo nhà mấy bạn có hay kêu không? Comment cho Tixie Mèo biết với nha. Bye.